acétabulaire. Donc les conflits fémoro-acétabulaires, c'est la première cause d'arthrose secondaire sur une hanche non dysplasique. Tiếp theo thì mình sẽ đến với cái hội chứng chạm khớp háng. Đây là nguyên nhân hàng đầu của cái thoái hóa khớp mà thứ phát mà không do loạn sản. C'est une arthrose précoce de la hanche, donc ça va survenir chez des sujets jeunes qui n'ont pas normalement l'âge de faire une arthrose. Đây là cái hội chứng này sẽ dẫn đến cái thoái hóa khớp sớm ở những bệnh nhân mà trẻ tuổi. Et ces conflits fémoro-acétabulaires sont liés à un contact anormal entre le fébure et l'acétabulum lors de certains mouvements de la hanche. Cái hội chứng này thì sẽ xảy ra với sự tiếp xúc bất thường đó là giữa cái xương đùi và cái ổ gối. Alors c'est une pathologie a priori plus sportive. Elle débute entre 30 et 40 ans, donc à un âge où normalement on ne fait pas d'arthrose. Et en clinique, on a toujours une douleur en rotation interne de la hanche, alors que la marche reste totalement indolore. Cái bệnh lý này thì thường liên quan đến một cái chấn thương thể thao và xảy ra khởi phát ở cái độ tuổi là 20 đến 40 tuổi, và cái độ tuổi này thì thường thì sẽ không có bị với cái thoái hóa khớp sớm, và bị với cái lâm sàng đó là đau khi mà chúng ta thực hiện động tác đó là xoay trong, và bệnh nhân thì đi lại thì bình thường không có đau. On va avoir deux grands tableaux différents. Le premier tableau, c'est ce qu'on appelle un conflit fémoro-acétabulaire par effet Kahn. Et ce conflit, il est lié à une anomalie morphologique de l'extrémité supérieure du fémur. Chúng ta sẽ xem là sẽ có hai thể bất thường. Thứ nhất là thể gọi là mang tên là thể Kahn, đó là có sự bất thường cái hình thái của cái đầu trên xương đùi. Le second effet, c'est l'effet Tenal ou effet Pence aussi dans la littérature. Et là, la pathologie est liée à une anomalie morphologique de l'acétabulum. Cái thể thứ hai là có tên là thể Tenal. Ở đây là sẽ có cái bất thường hình thái của cái ổ gối, cái xương chậu. Alors il faut savoir que dans plus de 70% des cas, on va avoir des formes mixtes avec un effet Kahn et un effet Tenal associé. Sẽ có khoảng 75% các trường hợp thì sẽ phối hợp giữa các hai cái thể này với nhau. Alors quel est le type d'imagerie qu'il faut faire et que va apporter l'imagerie? L'imagerie, elle va permettre d'évoquer le diagnostic. C'est un diagnostic quand même qui est clinique à la base. Thì sẽ có một cái số mà cái bi lăng hình ảnh mà chúng ta cần phải thực hiện để chẩn đoán, để đánh giá cái chẩn đoán của cái hội chứng này, và từ cái bi lăng này thì chúng ta sẽ đánh giá khi mà bất thường thì sẽ thực hiện cái bi lăng nào để đánh giá cái tổn thương. Có nghĩa là thầy nói về hai ý. Thứ nhất là cái bi lăng X-quang hay là CT hay là một cái phương pháp nào đó để chẩn đoán cái bệnh, và thứ hai là khi mà cái mình nghi ngờ là có cái tổn thương này rồi thì mình sẽ thực hiện bi lăng tiếp theo là để đánh giá cái tổn thương này. Et puis ensuite, il faudra faire le bilan lésionnel en cas de diagnostic certain. Donc on va d'abord regarder le conflit fémoro-acétabulaire de type Kahn, et on va d'abord regarder les éléments qu'on a sur les radiographies standards. Sur ces radiographies standards, on a dit que c'était une anomalie de la partie supérieure du fémur et de la jonction col-tête fémorale. Chúng ta sẽ đến với cái thể đầu tiên là thể Kahn, và ở cái thể Kahn này thì đầu tiên chúng ta sẽ đánh giá trên cái X-quang xương chậu thẳng và trên cái bất thường của cái thể này là sẽ bất thường cái vùng cổ của cái xương đùi, có nghĩa là cái vùng chuyển tiếp giữa cái đầu, cái chõm xương đùi và cái
Cette radiographie de face, ce cliché de face, il va aussi également permettre de retrouver des anomalies éventuelles, par exemple des dysmorphies tête-col, qui sont liées par exemple à des séquelles d'épiphysiolyse de la hanche. Et là, on va mesurer la ligne de Klein. Vous savez, cette ligne de Klein qui est la tangente au bord supérieur du col. Et dans ce cadre-là, elle va croiser le noyau épiphysaire à gauche, alors qu'à droite, elle ne le croise pas. Để đánh giá trên cái phim thẳng thì mình sẽ kẻ một cái đường gọi là cái đường Glenn này ở đây. Thì cái đường này sẽ đi qua song song với cái đường này nó sẽ tiếp chuyển với cái bề trên của cái cổ xương đùi ở đây. Và trên đây là một cái bệnh nhân thì sẽ có bất thường ở bên trái ở đây. Thì cái đường này thì ở cái bên bình thường ở đây thì mọi người thấy là cái đường này thì không đi qua cái chỗ của xương đùi, trong khi bên trái này thì cái đường này sẽ đi qua. Le deuxième cliché qu'on peut faire, c'est ce qu'on appelle l'incidence de Ducrochet ou l'incidence de Dune, qui est cette incidence-là avec un rayon droit, et vous voyez qu'il va bien visualiser cette jonction tête-col. Có một cái tư thế trục mà bổ sung cho cái tư thế thẳng này, nó là tư thế tên là Ducrochet hoặc là tư thế Dune, thì sẽ giúp chúng ta đánh giá tốt hơn cái vùng mà chuyển tiếp giữa cái phần trọn xương đùi và cái cổ xương đùi này. Đây thì mình có thêm cái hình minh họa của cái tư thế Ducrochet. Donc la principale anomalie à rechercher, c'est la non-sphéricité de la tête fémorale et c'est l'existence de ce qu'on appelle, les anglo-saxons appellent ça un bump ou un aspect en crosse de revolver. Thì cái vùng mà bất thường giữa cái vùng chuyển tiếp của cái trọn xương đùi và cái cổ xương đùi đây thì thầy có dùng một cái từ gọi là bung, thì có nghĩa là cái tổn thương đây là sẽ cái chỗ mà mọi người nhìn thấy cái vùng chuyển tiếp này nó sẽ lồi lên ở đây và sẽ tạo ra một cái hình và trong cái giấc ngủ chúng ta có thể thấy được cái bất thường bung này. Vous voyez ici qu'on a cet aspect en bump et la non-sphéricité de la tête fémorale et qu'on va avoir également une augmentation de la taille transverse de ce col fémoral. Hồi nãy là em chưa nói đó là cái khi mà còn cái hình ảnh bung này thì sẽ có một cái hình ảnh dấu hiệu gọi là cái tay cầm của súng lục. Và khi mà cái trên cái này thì khi mà chúng ta thực hiện chúng ta đo cái đường kính ngang qua cái cổ xương đùi này thì sẽ tăng cái đường kính ngang qua cổ xương đùi này. La deuxième anomalie qu'il va falloir rechercher, c'est la diminution de l'offset avec ce qu'on appelle la perte de concavité de la jonction cervico-céphalique. Vous voyez ici qu'on a une concavité normale au niveau de ce col fémoral, et ici on a perdu la concavité, ou en tout cas elle est diminuée. Cái thứ hai mà mình phải tìm kiếm đó là cái sự giảm cái độ cong bất thường của cái chỗ vị trí này. Thì đây là cái ca bình thường thì mình có thể thấy là cái vòng cung này nó đi xuống rất là sâu ở đây, còn trên đây là một ca bất thường thì sẽ giảm cái độ lõm này. Thì tại cái vị trí cái vùng chuyển tiếp này thì nó bất thường nhưng mà cái đường cung này nó sẽ giảm cái độ sâu xuống, độ lõm. Cette concavité, en fait, elle est mesurée en scanner par ce qu'on appelle la diminution de l'offset. Donc l'offset, on va faire une coupe axiale transverse, une reconstruction axiale transverse dans l'axe du col fémoral. On va tracer une ligne au niveau de la tangente du col fémoral, une autre au niveau de la tangente de la tête fémorale, et c'est cet espace qu'on va mesurer. Chúng ta sẽ đo cái khoảng cách bệnh khi mà bệnh lý thì là chúng ta sẽ kẻ một cái đường đi qua cái bờ trên cái cổ xương đùi ở đây, và một đường thứ hai là cái đường mà đi qua cái chõm xương đùi ở đây. Mình sẽ đo cái khoảng cách giữa hai cái khoảng này, và nếu mà bệnh lý nếu mà nhỏ hơn 7 mm, và cái đường hai cái đường kẽ của mình là sẽ đi qua song song so với cái trục của cái cổ xương đùi ở bên
cet offset, si cette distance diminue en dessous de 7 mm, ça veut dire qu'on aura perdu de la distance. Khi mà chúng ta đo được có cái đường kính rồi thì cái trường hợp bệnh lý là cái đường này sẽ nhỏ hơn, cái khoảng cách giữa hai cái đường thẳng này nó sẽ nhỏ hơn 3 mm và chúng ta sẽ gọi là giảm cái độ cong của cái đường nhỏ của cái chỗ xương đùi. Donc voilà un exemple où on a une diminution de l'offset, c'est-à-dire que les deux lignes se sont rapprochées par rapport au cas précédent. Ta sẽ có giảm cái sự độ cong của cái với sự mất lõm cái vùng chuyển tiếp giữa cái cổ xương đùi và cái cõng xương đùi này. Un petit problème sur cette diapo. Attendez, je charge un autre. Donc ensuite, on va pouvoir déterminer ce qu'on appelle l'angle de... Ensuite, on va déterminer dans cet effet calme ce qu'on appelle l'angle de Notzi. Ta sẽ xác định một cái góc gọi là góc Notzi. Alors cet angle de Notzi, il est mesuré de cette façon. On va repérer le centre de la tête fémorale. On va repérer le centre du col et puis on va repérer le point de divergence entre la circonférence de la tête et la face antérieure du col, de la jonction tête-col. Donc c'est cet angle-là qu'on va mesurer. Le centre de la tête fémorale, le centre du col et le point de divergence entre la tête fémorale et la face antérieure du col. Để đo cái góc này thì đầu tiên thì mọi người sẽ đánh dấu cái trung điểm cái chõng xương đùi đây, trung điểm của cái cổ xương đùi, kẻ một cái đường thẳng từ hai cái điểm này nối lại với nhau. Và cái đường kẻ thứ hai là sẽ nằm ở cái từ trung điểm của cái cổ xương đùi này sẽ đi một người vẽ một cái vòng tròn qua cái cổ xương đùi này, cái chõng xương đùi này, cái giao điểm mà những cái vòng tròn này với cái phần mà cổ xương đùi thì mình sẽ kẻ cái đường từ cái trung tâm xương đùi này đi đến cái giao điểm này thì mình sẽ có hai đường thẳng đó cái góc này. Donc normalement, un angle de Notzi est inférieur à 55 degrés. Thì cái góc này bình thường thì sẽ nhỏ hơn 55 độ. Voilà un angle de Notzi normal, 55 degrés, à moins de 55 degrés. Ở đây thì chúng ta có một cái bình thường là nhỏ hơn 55 độ. Voici un angle de Notzi anormal. Vous voyez, on a une ouverture de cet angle. Ở đây thì có một ca bất thường với cái góc này chúng ta đo được là 85 độ. Donc là, le diagnostic a été fait. On est dans un conflit fémoro-acétabulaire de type calme. Maintenant, il va falloir chercher les lésions qui sont engendrées, données par ce conflit. Donc le bilan lésionnel, on va avoir 3 lésions qui vont survenir dans un ordre chronologique connu. Le premier, c'est la lésion du cartilage. Donc vous allez avoir une lésion cartilagineuse qui va apparaître. Le second, ça va être une lésion du labrum. Et enfin, vous aurez une lésion de l'os sous-chondral. Ça va être chronologique. Khi nãy đến giờ thì thầy có đưa ra các cái vi lăng để chẩn đoán. Còn tiếp theo là phần vi lăng để đánh giá cái tổn thương, nghĩa là những cái đo đạc hồi nãy đến giờ
thường hình thái trong cái tổn thương là sẽ đánh giá về cái sụn khớp, sụn viền và xương dưới sụn. Donc voilà des exemples où on va avoir de multiples lésions en pardon. Donc les lésions du cartilage, on voit très bien, donc pour faire l'ensemble de trouver l'ensemble de ces lésions, il faut faire un arthroscanner, il faut injecter du produit de contraste dans la hanche. Để mà quan sát cái tổn thương, ba cái tổn thương này thì chúng ta phải thực hiện một cái CT khớp, tiêm cái thuốc cản quang vào khớp. Thì ở đây mình có thể thấy được nhiều cái tổn thương trên cái hình ảnh này. Thứ nhất là đây là cái tổn thương của sụn khớp. Donc là vous avez la lésion du cartilage en 1, vous avez la lésion du labrum acétabulaire, et puis enfin vous aurez la lésion de l'os sous-chondral. Ở đây thì cái tiếp theo là chúng ta sẽ có tổn thương của cái sụn viền ở đây, và đây là tổn thương của xương ở dưới cái sụn khớp. Voilà notre exemple avec une lésion du cartilage, une lésion du labrum et une lésion de l'os sous-chondral. Thì ở đây thầy sẽ có ba cái hình ảnh của để minh họa cho ba cái tổn thương này, là tổn thương của sụn khớp, tổn thương của cái viền, cái sụn viền của gối, và cái tổn thương xương dưới sụn. Le diagnostic est possible en IRM mais plus difficile à faire, donc on va privilégier vraiment l'arthroscanner dans cette pathologie. Một cái chẩn đoán rất là hơi khó một xíu, đó là cái chẩn đoán là thoái hóa khớp ở trên cái bệnh nhân này. Le deuxième type de conflit, donc c'est le conflit de type tenaille. Dans ce cadre-là, c'est une anomalie du mur antérieur de l'acétabulum. Le contingent qui est atteint, les personnes qui sont atteintes, c'est un peu différent. On a dit que Cam, c'était le jeune homme. Là, c'est plutôt la femme d'âge moyen, mais quand même sportive. Chúng ta sẽ đến cái tích thứ hai, đó là tích tenaille. Thì cái tổn thương của cái tích này thì sẽ liên quan đến cái phần mà nhô ra của cái thành trước ổ cuối ở đây. Và mọi người có thể nhớ lại là khi nãy thầy có nói về cái thể cam và cái thể tenaille thì có một cái sự là hơi đối lập, đó là ở cái tích tenaille này thì ở cái bệnh nhân nữ tuổi trung bình và liên quan đến thể thao, còn một cái tích cam là trên cái bệnh nhân nam trẻ. Donc c'est une anomalie morphologique de la proéminence du mur antérieur de l'acétabulum, mais on peut avoir quand même, quand ici ça va venir par impacter, on peut avoir des lésions de contre-cou à la partie postérieure. Ở đây thì cái thể tenaille này thì sẽ liên quan đến sự bất thường hình thái của phần nhô ra của thành trước cái ổ gối này, thì sẽ khi mà bệnh nhân thực hiện các cái động tác thì sẽ có dẫn đến cái xung đột ở cái phần mà phía dưới, cái bất thường ở phía trên này, nhưng mà cái tổn thương thì đang nằm ở phía dưới này, sau dưới này. Donc ce qu'il va falloir rechercher, c'est une orientation anormale du fond de l'acétabulum ou des lésions de mur antérieur de l'acétabulum. Pour ce faire, on va bien visualiser cette ligne qui est la ligne postérieure de l'acétabulum sur la radiographie standard. Thì để đánh giá thì mình sẽ có đánh giá một cái đánh giá cái sự nghiêng sau của ổ gối. Thì trên cái phim chụp thẳng chuẩn này thì mình sẽ thấy được mình sẽ thấy tốt được đây có trùng một sự trùng hình, nhưng mà mình sẽ thấy được cái vùng mà cái giới hạn của cái bờ sau của cái ổ gối, cái mái ổ gối phần nằm ở phía sau. Parce que la rétroversion acétabulaire, qu'est-ce qu'on a? On va avoir cette ligne du mur postérieur de l'acétabulum qui
qui va se projeter en dedans de la tête fémorale. Quand on a cette ligne postérieure qui se projette en dedans, on est sûr d'avoir une rétroversion acétabulaire. Ở đây thì sẽ có một cái bất thường là cái đường kẽ mà của phía đi bao quanh của cái bờ sau của ổ cối ấy. Mọi người có thể thấy là ở tại cái hình này thì nó nằm ở phía trong của cái trung tâm của cái chõng xương đùi. Bình thường thì nó sẽ nằm ở phía ngoài, nó sẽ vòng ra ngoài đây. Nhưng trong cái trường hợp này thì nó sẽ nằm ở phía trong cái trung tâm ổ cối này. À un stade plus avancé, on va voir ce qu'on appelle une protrusion acétabulaire. Là, ça veut dire qu'on a un excès de couverture globale antérieure et postérieure. C'est un peu comme si la hanche était rentrée dans le bassin. Et donc, on va avoir le franchissement de cette ligne, qui est la ligne ilio-ischiatique, par la tête fémorale. Là, vous avez la ligne ilio-ischiatique, d'accord? Et vous avez la tête fémorale qui dépasse cette ligne ilio-ischiatique. Ça veut dire que votre hanche de la tête, elle est rentrée. Donc, ça s'appelle une protrusion acétabulaire. Elle est, la tête fémorale est rentrée dans l'acétabulum. Ở đây là mình sẽ có một cái bất thường gọi là cái sự bao phủ dư thừa của cái ổ cối. Ở đây thì có một cái đường này gọi là cái đường chậu hông ở đây, và cái chõng xương đùi ở đây nó sẽ đi quá cái đường này. Bình thường thì nó sẽ không đi quá, nhưng trong cái trường hợp mà bất thường thì nó sẽ đi quá cái đường chậu hông này. Thì cái này là cái thầy sẽ mô tả là cái chõng xương đùi nó sẽ bị đi sâu vào trong cái bãi ổ cối, nó sẽ bao trùm cái quá mức của cái chõng xương đùi. Et donc on a des chiffres qui, si ça dépasse 3 mm chez l'homme et 6 mm chez la femme, cette protrusion, cette impaction de la tête, on sait qu'on a un diagnostic formel de protrusion acétabulaire. Và cái mình sẽ nói khoảng cách mà cái sự vượt quá cái chõng xương đùi qua cái đường chậu hông này, và chúng ta sẽ có các cái giá trị là lớn hơn 3 mm ở nam và 6 mm ở nữ là sẽ bất thường. Cette mesure, on peut la faire aussi en scanner. On va tracer une ligne entre le rebord antérieur de l'acétabulum et le rebord postérieur de l'acétabulum. Et si, de façon identique, si la tête fémorale rentre à l'intérieur de cette ligne, on a une protrusion acétabulaire. Có một cái đánh giá khác, đó là đánh giá về sự lồi của ổ cối. Thì mình sẽ kẻ một cái đường mà đi qua hai cái phía trước của cái mái ổ cối và cái phía sau của mái ổ cối, cái đường thẳng đi qua, và cái trung tâm của cái chõng xương đùi này sẽ đi vào phía trong của cái đường thẳng này, thì chúng ta sẽ gọi là có sự lồi của ổ cối trong trường hợp này. Donc là, on a fait le diagnostic. Maintenant, on va faire le bilan lésionnel. Le bilan lésionnel de ces conflits fémoro-acétabulaires de type tenaille, ce sont les mêmes lésions que pour le type CAM, mais qui vont arriver dans un ordre différent. On aura d'abord une lésion du labrum, comme ici. Để nãy giờ các cái hình trước là để đánh giá chẩn đoán tổn thương, còn khi mà có tổn thương thì chúng ta cần có một cái vi lăng để đánh giá cái tổn thương như này, và cũng giống như các thể ca thì mình cũng sẽ đánh giá các cái thành phần trong cái tháp của mình. Thì đầu tiên là sẽ có cái sụn viền. Ces lésions du labrum peuvent, un autre exemple, peuvent se kystiser. Vous voyez? Et puis ces lésions du labrum, elles peuvent s'ossifier ou se calcifier selon les cas. Thì đây thì có đưa ra một ví dụ là sẽ cái tổn thương đầu tiên của sụn viền ở đây thì sẽ có một cái tổn thương chảy ra ở đây. Sau đó thì cái tổn thương là viêm. Và trên cái X-quang thì mọi người có thể thấy là cái phần vôi hóa và canxi hóa ở đây. Par ordre
chronologique, ensuite, on aura des lésions du cartilage et de l'os sous-chondral. Tiếp theo thì mình sẽ đánh giá các cái sụn khớp và cái phần xương dưới sụn. Et vous voyez que ce type d'arthrose, ici, il est en position anormale. C'est une arthrose postéro-supérieure ou postéro-inférieure, alors que les arthroses normales sont supéro-antérieures. Ở đây thì mọi người có thể thấy một cái tổn thương mà thoái hóa khớp sẽ có hình ảnh là đặc xương dưới sụn và hẹp khe khớp ở đây, nhưng mà cái vị trí ở đây là cái vị trí rất điển hình, đó là ở vị trí sau dưới. Thì bình thường của cái thoái hóa khớp mà hẹp khe khớp ở cái tiến triển của cái bệnh nhân thoái hóa khớp bình thường nó sẽ thường ở cái vị trí mà sau trên, còn trong cái trường hợp này thì cái vị trí nó nằm ở sau dưới. Alors le traitement, ça dépend de la sévérité clinique. En cas de diagnostic précoce et en l'absence d'atteinte dégénérative, donc en l'absence d'atteinte à l'arthrose canaire, on va garder une attitude conservatrice, on ne va pas opérer. Chúng ta sẽ lựa chọn những phương pháp điều trị dựa trên cái mức độ nặng của hình lâm sàng và cái nguyên nhân mà bất giải phẫu bất thường. Với những cái bệnh nhân mà có chẩn đoán sớm và không có cái tổn thương mà thoái hóa khớp thì chúng ta sẽ tiến hành điều trị đặc thù. En cas d'atteinte réfractaire, c'est-à-dire une atteinte de plus de 6 mois, on va proposer une chirurgie et en fait on va faire une plastie de la zone osseuse qui dérange, soit le col, soit l'acétabulum. Với những bệnh nhân mà điều trị không đáp ứng điều trị thời gian cơ bắp đó là 6 tháng thì chúng ta sẽ tiến hành phẫu thuật, và phẫu thuật thì chúng ta sẽ có phẫu thuật tạo hình của cái cổ xương đùi và phẫu thuật tạo hình của cái cổ gối. Voilà le traitement par exemple de ce bump, donc cette excroissance de la jonction col-tête, où le chirurgien vient creuser en fait et enlever cette partie osseuse en fond. Ở đây thì có một cái bệnh nhân có một cái ca điều trị, đó là một cái tổn thương mà giữa cái vùng chuyển tiếp giữa cái chõm xương đùi và cái cổ xương đùi ở đây có một tổn thương ở đây, thì từ đấy là tổn thương bung, và cái bác sĩ ngoại thì họ đã cắt cái phần cái tổn thương bung này để giải phóng cái tổn thương này. Alors pour conclure, il y a des équipes qui, pour le diagnostic de ces lésions, vont faire ce qu'on appelle une imagerie 4D, c'est-à-dire un scanner dynamique. Ça, c'est l'équipe de Nancy qui le fait et qui va montrer en dynamique est-ce qu'il y a un conflit, un vrai conflit osseux ici entre l'acétabulum et la tête de du fémur. Ở đây thì thầy có một cái CT gọi là 4D, là một cái CT mà chúng ta chụp ở bệnh nhân ở trạng thái động, là bệnh nhân sẽ nằm cái vùng CT này và họ sẽ ghi nhận là cái hình trên cái hình mà trong khi bệnh nhân thực hiện cái động tác của cái phương án. Thì ở đây thì có thể thấy được cái bất thường cũng như hội chứng chạm này giữa cái phần mái hổ khối và cái chõm xương đùi. Voilà, je vous remercie pour les conflits. Thầy sẽ